Hãy tưởng tượng bạn đang cầm trong tay hơn 13 tỷ đô la Mỹ. Với số tiền này, bạn có thể xây được một vài tòa nhà chọc trời như Landmark 81 ở thành phố Hồ Chí Minh hoặc nuôi sống cả một quốc gia nhỏ trong nhiều năm. Nhưng đối với Hải quân Mỹ, con số khổng lồ này chỉ đủ để đóng duy nhất một con tàu. Đó chính là Gerald, chiếc tàu sân bay lớn nhất, đắt nhất và mạnh mẽ nhất từng được con người chế tạo trong lịch sử nền văn minh. Đây không chỉ là một con tàu, mà là một lời tuyên bố về sức mạnh. Cái tên Gerald được chọn để vinh danh vị Tổng thống thứ 38 của nước Mỹ. Theo truyền thống, từ những năm 1960, hầu hết các tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân Mỹ đều được đặt theo tên các vị Tổng thống, ví dụ Eisenhower, Lincoln, Ronald Reagan. Đáng chú ý, bản thân ông Ford khi còn sống đã được biết về kế hoạch này và ông cảm thấy đây là danh dự lớn nhất trong cuộc đời của mình, bởi vì tình yêu của ông dành cho Hải quân luôn rất sâu đậm. Chiếc tàu này có khả năng hoạt động liên tục suốt 25 năm mà không cần ghé vào trạm nhiên liệu một lần nào. Đúng vậy, 1/4 thế kỷ di chuyển liên tục trên các đại dương nhờ vào sức mạnh từ hai lò phản ứng hạt nhân siêu hạng bên trong lớp vỏ thép dày đặc. Cảm giác đầu tiên khi bạn đứng trước con quái vật này chính là sự nhỏ bé đến mức nghẹt thở của con người. Với trọng lượng hơn 100.000 tấn, nó tương đương với việc bạn mang khoảng 400 tượng nữ thần tự do nén lại thành một khối. Nếu chúng ta dựng đứng con tàu này lên, nó sẽ cao 337 mét, tức là sẽ vượt mặt cả tháp Eiffel nổi tiếng của nước Pháp. Trong giới quân sự, người ta không gọi đây là một con tàu bình thường mà gọi nó là 4,5 mẫu Anh của lãnh thổ Mỹ di động. Nghĩa là bất kỳ nơi nào chiếc tàu này đi đến, Mỹ coi như đang mang một mảnh đất nước mình đến đó để sẵn sàng thực thi quyền lực. Để hiểu tại sao nó lại khủng khiếp đến vậy, chúng ta phải đi sâu bên trong cái bụng thép của nó. Gerald có diện tích mặt bong rộng tới hơn 20.000 m². Để dễ hình dung, diện tích này tương đương với 3 sân bóng đá tiêu chuẩn nối liền nhau. Nhưng điều đáng nói ở đây không phải là diện tích mà là cách người ta tối ưu hóa nó. Khác với các tàu Nimitz cũ mà chúng ta tìm thấy trong các bộ phim hành động thập niên 90, lớp Ford được thiết kế lại hoàn toàn dựa trên tư duy của các kỹ sư công nghệ thông tin và logic vận hành hiện đại. Phần đảo tạm hiệu như vậy, tức là cái tháp điều khiển mà các bạn nhìn thấy ở trên mặt bong, được đẩy lùi về phía đuôi tàu và thu nhỏ kích thước lại. Việc này không phải là về mặt thẩm mỹ mà là một tính toán cực kỳ thực dụng. Nó tạo ra một không gian trống trải khổng lồ trên bong tàu, giúp việc di chuyển, tiếp nhiên liệu và tái vũ trang cho máy bay trở nên nhanh chóng như một dây chuyền lắp ráp tự động. Trong chiến tranh, thời gian là tính mạng. Việc giảm được vài phút cho mỗi lần máy bay cất cánh có thể quyết định thắng bại của cả một chiến dịch. Các kỹ sư đã tính toán rằng nhờ cấu trúc mới này, tàu Ford có thể tăng số lượng chuyến bay xuất kích lên đến thêm 33% so với thế hệ trước. Đây là một con số cực kỳ kinh khủng nếu bạn biết rằng mỗi chiếc máy bay trên tàu đều mang theo sức mạnh hủy diệt của cả một phi đội dưới mặt đất. Bây giờ, hãy nói về thứ tạo nên sự vĩnh cửu của con tàu này, đó là hai lò phản ứng hạt nhân. Đây là nơi mà lịch sử và công nghệ giao thoa một cách kỳ diệu. Nếu ngày xưa, những chiến hạm của thực dân Anh hay Pháp phải phụ thuộc vào gió và sau đó là than đá, dầu mỏ, thì tàu sân bay hiện đại đã vượt qua giới hạn đó. Hai lò phản ứng hạt nhân này mạnh hơn 25% so với thế hệ cũ, cung cấp một lượng điện năng khổng lồ đủ để thắp sáng cho cả một thành phố như Đà Nẵng chẳng hạn. Nhưng tại sao lại cần nhiều điện đến thế? Câu trả lời nằm ở tầm nhìn tương lai. Tàu Ford không chỉ dùng điện để chạy chân vịt hay thắp bóng đèn, nó cần điện để vận hành hệ thống vũ khí laser và súng ray điện từ trong tương lai, những thứ mà trước đây chúng ta chỉ thấy trong các bộ phim như là phim Star Wars. Việc sở hữu một nguồn năng lượng gần như vô hạn giúp con tàu này trở thành một pháo đài không thể bị đánh bại về mặt hậu cần. Nó có thể duy trì tốc độ tối đa hơn 30 hải lý mỗi giờ, tức khoảng 56 km/h trong thời gian dài mà không lo hết nhiên liệu, cho phép nó xuất hiện tại bất kỳ điểm nóng nào trên thế giới chỉ trong vòng vài ngày. Điều này đánh vào tâm lý đối phương một cách cực kỳ nặng nề. Bạn không bao giờ có thể trốn thoát khỏi một con quái vật mà không bao giờ biết mệt mỏi. Nếu có một thứ gì đó đại diện cho bộ não của tàu Ford thì đó chính là hệ thống phóng điện từ. Đây là nơi mà những người yêu công nghệ sẽ phải trầm trồ. Trong suốt hơn 50 năm qua, tàu sân bay dùng hơi nước để phóng máy bay. Cứ tưởng tượng nó giống như một chiếc nồi áp suất khổng lồ, tích tụ hơi nước rồi đẩy máy bay đi. Nhưng hơi nước thì nặng nề, khó bảo trì và cực kỳ hại cho máy bay vì lực đẩy không đều. Và hệ thống phóng điện từ đã thay đổi hoàn toàn cuộc chơi này. Nó hoạt động dựa trên nguyên lý của tàu cao tốc đệm từ trường. Thay vì dùng áp suất hơi nước, người ta dùng năng lượng điện từ để đẩy máy bay đi một cách mượt mà chính xác tuyệt đối. Điều này có ý nghĩa gì về mặt thực tế? Nó cho phép tàu Ford phóng được mọi loại phương tiện bay, từ những chiếc máy bay không người lái siêu nhẹ cho đến những con tiêm kích như là F-35C nặng nề chở đầy bom đạn. Với hệ thống cũ, drone sẽ bị lực đẩy hơi nước làm cho tan xác ngay khi chưa kịp rời bom. Nhưng với hệ thống mới,
Người ta có thể điều chỉnh lực đẩy chính xác đến từng Newton. Đây là một sự chuyển mình về mặt văn hóa vận hành quân sự, chuyển từ sức mạnh cơ bắp thô sơ sang sức mạnh của sự tinh tế và thuật toán. Nhiều người hỏi rằng, ở trên một con tàu giữa đại dương hàng tháng trời như vậy thì có chán hay không? Để mình kể cho các bạn nghe, cuộc sống trên tàu Giraffe thực chất là một xã hội thu nhỏ với khoảng 4.500 cư dân. Ở đây có đầy đủ mọi thứ từ hiệu cắt tóc, phòng gym, bệnh viện với đầy đủ trang bị phẫu thuật cho đến các cửa hàng tiện lợi và nhà hàng. Mỗi ngày nhà bếp của tàu phải phục vụ hơn 15.000 bữa ăn. Lượng thực phẩm dự trữ trên tàu có thể giúp 4.500 con người sống sót trong nhiều tháng mà không cần tiếp tế. Nhưng cái hay nhất ở đây chính là sự cải thiện về chất lượng sống. Trên các tàu cũ, thủy thủ phải ngủ trong những khoang chật chội, tiếng ồn từ máy móc và máy bay cất cánh khiến họ phát điên. Ở tàu Ford, các kỹ sư đã nghiên cứu rất kỹ về tâm lý học hành vi. Họ thiết kế các khoang ngủ tách biệt với khu vực làm việc, giảm thiểu tiếng ồn và lắp đặt hệ thống điều hòa không khí thông minh hơn. Tại sao cần phải làm như vậy? Vì họ hiểu rằng dù con tàu có hiện đại đến đâu thì thứ vận hành nó vẫn là con người. Một thủy thủ được ngủ ngon sẽ có tâm lý ổn định hơn, ra quyết định chính xác hơn trong những giây phút sinh tử của cuộc chiến. Đây chính là sự nhân văn được lồng ghép vào một cỗ máy chiến tranh lạnh lùng. Nhưng tại sao thế giới lại cần những con quái vật này? Nhìn vào lịch sử, từ những chiếc tàu buồm của Columbus cho đến những thiết giáp hạm thời Thế chiến thứ hai, kẻ nào làm chủ đại dương, kẻ đó làm chủ thế giới. Tàu sân bay là biểu tượng cuối cùng của học thuyết ngoại giao pháo hạm. Khi một quốc gia có xung đột, việc Mỹ điều một chiếc tàu sân bay lớp Ford đến vùng biển đó không chỉ để đánh nhau mà là một thông điệp tâm lý rất mạnh mẽ. Sự hiện diện của 75 máy bay chiến đấu hiện đại ngay sát vách nhà bạn là một áp lực khủng khiếp mà không một lời đe dọa ngoại giao nào có thể so sánh được. Về mặt văn hóa, tàu sân bay đã đi vào tiềm thức của nhân loại như một biểu tượng của sức mạnh tuyệt đối. Những bộ phim như là Top Gun đã lãng mạn hóa cuộc sống trên tàu, nhưng thực tế nó còn khốc liệt và tinh vi hơn thế rất nhiều. Nó là kết tinh của hàng nghìn năm phát triển kỹ thuật, từ lúc con người biết rèn những thanh kiếm đồng đầu tiên cho đến khi làm chủ được dòng chảy của các hạt proton trong lòng lò phản ứng hạt nhân. Tất nhiên, không có gì là hoàn hảo. Nhiều chuyên gia đặt câu hỏi rằng, trong thời đại của tên lửa hành trình siêu vượt âm, liệu một con tàu trị giá hơn 13 tỷ đô có trở thành một tòa bia tập bắn khổng lồ hay không? Nếu đối phương bắn một quả tên lửa chỉ trị giá vài triệu đô mà đánh chìm được con tàu này, thì đó là một thất bại thảm hại về mặt kinh tế, quân sự và hình ảnh. Tuy nhiên người Mỹ không hề ngây thơ. Tàu Ford không bao giờ đi một mình. Nó luôn nằm trong một nhóm tác chiến tàu sân bay, bao gồm tàu khu trục, tàu tuần dương và tàu ngầm bảo vệ xung quanh. Nó giống như một vị vua được vây quanh bởi những cận vệ trung thành nhất. Thêm vào đó, hệ thống radar băng tần kép trên tàu Ford có thể theo dõi và tiêu diệt hàng trăm mục tiêu cùng lúc, từ những chiếc drone nhỏ xíu cho đến những quả tên lửa tầm xa. Tóm lại, Giraffe không chỉ đơn thuần là chiếc tàu sân bay lớn nhất thế giới hiện nay. Nó là minh chứng cho việc con người có thể đi xa đến đâu khi kết hợp giữa nguồn lực tài chính vô hạn, công nghệ đỉnh cao và tầm nhìn chiến lược dài hạn. Nó đại diện cho một thời đại mà sức mạnh không chỉ đo bằng độ dày của giáp sắt, mà bằng sự tinh vi của các dòng mã code và khả năng kiểm soát năng lượng nguyên tử. Dù bạn có yêu hay ghét những cỗ máy chiến tranh, chúng ta vẫn phải ngả mũ kính phục trước bộ não của những kỹ sư đã tạo ra nó. Tàu Ford chính là một tác phẩm nghệ thuật bằng thép, một kỳ quan cơ khí mà có lẽ phải rất lâu nữa mới có một đối thủ xứng tầm xuất hiện. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này. Các bạn nghĩ sao về việc chi 13 tỷ đô cho một con tàu? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Hẹn gặp lại trong những câu chuyện kế tiếp.